Trong quá trình trưởng thành và phát triển bản thân của chính mình, cũng như quá trình mình giảng dạy và nghiên cứu về giáo dục ở cả Mỹ và Việt Nam, thì mình đã từng làm việc với những bạn 4 tuổi cho đến đối tượng rất là lớn. Ví dụ như học viên của mình ở Mỹ là tầm 40, 50, 60 tuổi. Thì mình thấy rằng là tất cả mọi lứa tuổi, mọi người đều có một cái băn khoăn chung. Đó chính là mình có đang đi có con đường đúng đắn cho cuộc đời của mình hay không? Làm sao để mình sống đúng nhất với chính mình? Làm sao để mình phát huy hết tất cả những cái điểm mạnh của mình? Cái việc mình đang làm có đúng là cái việc hướng đến cái gọi là chính Bắc của mình hay không? Cái chính Bắc là gì? Thì chính Bắc là cái ý tưởng mà tác giả Bill George nói trong cái cuốn sách True North. Tiếng Việt là chính Bắc. Cái cuốn này có tiếng Việt thì mình sẽ để đường link ở phía dưới. Thì chính Bắc nó là cái la bàn chỉ hướng cho mình. Khi mà mình có cái la bàn chính Bắc trong cuộc đời của mình á, thì tác giả tin rằng mọi cái quyết định, mọi cái khó khăn, mọi cái băn khoăn, thắc mắc trong cuộc đời của mình ấy, thì mình đều có thể quay lại cái la bàn đấy để biết rằng là con đường mình đang đi có đúng hướng hay không. Thì làm sao tìm được cái la bàn đó? Thì trong video ngày hôm nay mình muốn giới thiệu cho các bạn một cái bài tập mà mình thấy rất là hữu ích ở chính trong cuốn sách chính Bắc này, có tên là Sweet Spot, hay còn gọi là cái điểm ngọt ngào của bạn. Tức là bạn ở cái điểm mà nó ngọt ngào nhất thì sẽ khiến cho mình yêu thích nhất công việc của mình làm việc hiệu quả nhất, mình đạt được nhiều nhất, mình cảm thấy sung sướng nhất và mình cống hiến được tốt nhất. Thì cái mô hình này như thế nào và cái bài tập này ra sao thì mình sẽ cùng tìm hiểu nhé. Thứ nhất, mô hình này gồm có 2 phần. Thứ nhất là motivation, tức là động lực. Và thứ hai là capabilities, tức là khả năng. Và khi mà động lực giao với khả năng thì nó là cái sweet spot, là cái điểm ngọt ngào của bạn. Nhưng mà cái động lực ấy thì nó lại chia thành 2 nhánh. Thứ nhất là intrinsic motivations, tức là cái động lực từ bên trong. Động lực từ bên trong có nghĩa là gì? Là những thứ mà bạn cảm thấy là mình hứng khởi, mình mong muốn làm việc mà cái điều này có từ bên trong của mình. Ví dụ như là cái động lực phát triển bản thân chẳng hạn, hay là động lực mà mình cảm thấy hạnh phúc khi mình làm được một cái điều gì đấy tốt, mình hoàn thành được một cái gì đấy mà mình cố gắng nỗ lực để mình có được, hay là mình giúp được cho người khác, hay là mình tạo ra cái ảnh hưởng tích cực cho thế giới xung quanh của mình. Thì đấy là cái động lực từ bên trong. Cái nhánh thứ hai là extrinsic motivation, hay còn gọi là cái động lực từ bên ngoài. Đây là những động lực mà mình cần phải có ai đó để mang đến cho mình. Ví dụ như là mình được điểm cao này, mình được người khác khen này, mình được người ta thưởng tiền này chẳng hạn, hay là có lương thưởng cao này, hay là mình có vị trí cao ở trong xã hội này. Đó là cái động lực từ bên ngoài. Còn cái nhánh về khả năng cũng có 2 cái nhánh. Thứ nhất là strength, là điểm mạnh của bạn. Cái thứ hai là weakness, tức là điểm yếu của bạn. Tức là ai cũng có điểm mạnh và điểm yếu hết. Khi mình càng trung thực với chính bản thân mình nói cụ thể điểm mạnh, điểm yếu của mình là gì, thì mình có được cái khả năng nó rõ ràng, và mình có thể nhận ra đâu là cái mục tiêu từ nội lực bên trong của mình, đâu là cái mà khiến cho mình hạnh phúc, bởi vì mình có được cái động lực từ bên ngoài thì nó sẽ tạo ra được cái vòng tròn động lực, nó giúp cho mình hợp lại với cái khả năng tạo ra cái sweet spot, tức là cái vị trí mà mình vừa có động lực làm và mình lại vừa có khả năng làm. Cái đấy là cái tốt nhất của mình, là cái vị trí ngọt ngào mà mình muốn hướng tới. Thì khi mình ở cái vị trí này thì mình có thể nghĩ ra được những cái điều mà nó thực sự phù hợp với mình có thể tạo ra được những cái thế giới của mình mà mình mong muốn. Mình sẽ thành công nhất khi mình đứng được cái vị trí này. Nhưng mà làm sao để tìm được cái sweet spot này? Thì ở trong cuốn sách True North chính Bắc, tác giả có 6 câu hỏi mà mình đã dịch và mình thay đổi một chút để cho nó dễ hiểu và phù hợp với văn phong của người Việt hơn. Bởi vì bản thân chính mình đã từng làm bài tập này rồi và mình thấy rất là hữu ích. Nên mình sẽ chia sẻ cho các bạn 6 cái câu hỏi đấy để các bạn có thể tự thực hành ngay. Phần sau của video thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái bài tập sweet spot của chính mình và những cái câu trả lời của mình cho từng câu hỏi, để các bạn có một cái ví dụ để thực hành cái bài tập này. Thì 6 câu hỏi đó là gì? Câu hỏi thứ nhất, động lực từ bên ngoài của bạn là gì? Có động lực nào từ bên ngoài quá lấn át với bạn hay không? Câu hỏi thứ hai, động lực từ bên trong của bạn là gì? Làm sao bạn chắc chắn ưu tiên được những động lực này? Câu hỏi thứ ba, suy nghĩ và ghi lại những trường hợp mà động lực từ bên trong mâu thuẫn với động lực từ bên ngoài. Bạn đã làm gì để xử lý những cái trường hợp như vậy? Thứ tư, đâu là khả năng tốt nhất của bạn? Bạn ứng dụng khả năng này trong cuộc sống và công việc như thế nào?
Thứ năm, đâu là điểm yếu của bạn? Bạn hạn chế những điểm yếu này trong cuộc sống và công việc như thế nào? Cuối cùng là thứ 6, ghép lại hai yếu tố động lực và khả năng thì bạn sẽ có motivated capabilities, tức là những điều mà bạn làm giỏi và muốn làm nhất. Thì đây cũng chính là cái sweet spot, cái điểm ngọt ngào của bạn. Hãy nghĩ về những ý tưởng bạn có thể làm trong điểm ngọt ngào này. Thì mình sẽ cùng xem điểm ngọt ngào của Chi như thế nào nhé. Hey, đây chính là cái kết quả của bài tập Sweet Spot của mình. Mình sẽ chia sẻ với các bạn nhưng mình sẽ không zoom vào cụ thể từng phần trả lời, vì mình không muốn cái câu trả lời của mình ảnh hưởng đến bài tập của bạn, vì mỗi người có một cái hành trình, một mục tiêu, một cái trình bắc riêng. Thế do vậy là mình sẽ hướng dẫn với các bạn những cái nội dung chung nhất theo 6 câu hỏi ở trong cái bài tập mà mình vừa chia sẻ. Thì với câu đầu tiên, mình trả lời cho câu hỏi là động lực bên ngoài của mình là gì và có động lực nào từ bên ngoài quá lấn át so với mình hay không. Thì mình có trả lời ở đây là động lực bên ngoài của mình là mình muốn có một vị trí ở trong ngành học thuật, đấy là học hàm, học vị. Mình muốn được có tenure. Tenure là một cái hệ thống dạng như biên chế ở Việt Nam, nhưng mà đối với cái ngạch làm nghiên cứu là professor như của mình thì mình muốn là được ở trong cái biên chế như vậy để mình có một công việc ổn định và mình có thể thăng tiến lên phó giáo sư bậc 2 rồi full professor, tức là giáo sư. Thì đây là một trong những động lực bên ngoài mà có thể nói là lấn át, bởi vì là nó khiến cho mình có cái áp lực và có cái động lực để mình nghiên cứu, mình sản xuất ra xuất bản này, rồi mình giảng dạy, rồi là mình làm những cái dự án của mình ở trên trường đại học ở bên Mỹ. Mình cũng có những động lực về tài chính để cho mình có một cái mức thu nhập mà mình mong muốn để đạt được độc lập tài chính và nghỉ hưu sớm, hay còn gọi là FIRE. Ngoài ra mình cũng như nhiều người khác thì có những cái mục tiêu từ bên ngoài, là ví dụ như là có sự ủng hộ của cộng đồng này, những cái dự án của mình về nghiên cứu hay là những dự án ở trên The Present Writer thì mình cũng mong muốn là được cộng đồng ủng hộ này, rồi là được mọi người trân trọng những cái đóng góp của mình. Thì đó là cái động lực từ bên ngoài của mình. Còn về động lực từ bên trong ấy, thì mong muốn của mình là muốn có thể dạy và hướng dẫn cho mọi người để nâng cấp bản thân, tạo ra thay đổi tích cực trong cuộc sống. Thì đây là cái mà mình muốn đặt ưu tiên hàng đầu. Một trong số những động lực nữa là mang lại một cuộc sống hạnh phúc cho bản thân mình và cho người thân trong gia đình của mình. Thì những cái điều mình sống hạnh phúc, mình có ý nghĩa thì khiến cho mình có động lực để mình làm việc và theo đuổi cái hành trình cuộc sống hiện tại. Thì đó chính là cái câu hỏi thứ nhất. Và câu hỏi thứ hai là về động lực bên ngoài bên trong. Thì tác giả có hỏi một câu hỏi nữa mình thấy rất là khó. Đó chính là đã có bao giờ mà cái động lực bên ngoài và động lực bên trong của bạn chọi nhau hay chưa? Và bạn giải quyết cái vấn đề đó như thế nào? Thì mình có suy nghĩ và mình nghĩ là đúng. Có một cái giai đoạn mà cái động lực bên ngoài và bên trong của mình đối chọi nhau. Ví dụ như là khoảng năm 2015 á, thì mình thấy rằng là cái quá trình mình làm The Present Writer, thời điểm đấy chỉ mới có blog thôi và có một cuốn sách. Mình thấy cái quá trình mình làm The Present Writer rất là cực và mình sản xuất nội dung đều đặn như vậy, nhưng mà mình làm hoàn toàn miễn phí, bởi vì là cái động lực từ bên trong của mình ấy là tạo ra những thứ miễn phí, mở cửa giáo dục cho cộng đồng. Và cái động lực bên trong của mình là mình có cái sự hạnh phúc khi mình mang lại cái ý nghĩa, cái thay đổi trong cuộc sống của mọi người. Thế nhưng mà nó lại đối chọi với cái động lực bên ngoài, đấy là vì mình làm quá nhiều cho The Present Writer mà hoàn toàn miễn phí, do vậy là mình không có thời gian dành cho nghiên cứu, mất đi cái thời gian để mình tập trung vào cái mục tiêu chính của mình. Cái mục tiêu của cái động lực bên ngoài là thăng tiến. Và ngoài ra thì vì nó cũng không có cái nền tảng tài chính nào, do vậy là cái thời điểm đấy thì mình thấy rằng là nó cũng đối chọi với cái mục tiêu tài chính của mình, theo đuổi độc lập tài chính và nghỉ hưu sớm. Thì mình đã xử lý như thế nào? Thì ở thời điểm đấy mình nhận ra rằng mình cần phải thay đổi cái mô hình của The Present Writer để mình có thể đầu tư lại cho The Present Writer, để có thêm team member, có những người giúp cho mình tạo ra cái nội dung vẫn miễn phí cho cộng đồng. Thế nhưng mà có thể thu lại được nguồn tài nguyên nào đấy để có thể giúp cho mình xây dựng trở lại The Present Writer mà nó không tốn quá nhiều thời gian và sự nghiệp và cũng như tài chính của riêng mình. Thì cái thời điểm đấy nếu các bạn theo dõi cái hành trình của mình thì mình bắt đầu xây lại blog, mình quay trở lại, mình kêu gọi các bạn ủng hộ buy me a coffee để mình xây lại The Present Writer được vững chắc hơn. Và cũng chính nhờ những sự ủng hộ của mọi người thì mình bắt đầu có kênh YouTube, rồi podcast, rồi mình cũng có cả sản phẩm riêng. Mình tái bản một cuốn sách về chủ nghĩa tối giản, nhưng mà mình quản lý từ đầu đến cuối, tức là từ khâu xuất bản đến khâu in ấn, rồi khâu phân phối đến tay từng bạn đọc, từ chính tác giả đến tay người đọc. Và chính cái nguồn thu đó tạo ra cái động lực để mình tiếp tục làm công việc, những cái nội dung miễn phí về giáo dục cho các bạn. Thì đó là cái giai đoạn mà mình nghĩ rằng cái động lực bên trong và động lực bên ngoài nó có cái sự đối chọi, và mình buộc phải có hành động để giải quyết cái đối chọi đó. Tiếp theo là câu hỏi thứ tư và thứ năm, hỏi về điểm mạnh và điểm yếu và cách mà mình ứng dụng
điểm mạnh vào trong cuộc sống và công việc, cũng như là cách mình hạn chế điểm yếu như thế nào. Thì đối với mình ấy, thì điểm mạnh của mình ấy là mình có kiến thức và phương pháp học tập tốt, bởi vì mình được đào tạo về giáo dục và đây chính là chuyên ngành của mình, và mình có phương pháp, mình đã được học đến bậc thạc sĩ, tiến sĩ và mình đang giảng dạy ở trường đại học, cho nên mình có phương pháp và kiến thức tốt. Mình cũng có khả năng viết nổi trội, mình có khả năng kể chuyện, vì đây là gen từ gia đình của mình, vì gia đình mình có truyền thống làm nghề báo, nhưng cũng là qua một cái quá trình mà mình luyện tập không ngừng nghỉ để mình viết được cả tiếng Việt và tiếng Anh được thuần thục và một cách hấp dẫn, thu hút người đọc. Thì mình nghĩ đó là hai trong số những cái điểm mạnh nhất của mình, thì mình ứng dụng vào trong cái cuộc sống và công việc của mình bằng cách là tiếp tục thay đổi cái công việc làm giáo dục và chia sẻ cái phương pháp và kiến thức của mình cho các bạn, cũng như là mình dùng cái khả năng của mình là cái khả năng viết lách kể chuyện để gắn kết với các bạn, để cho các bạn hiểu hơn là đằng sau những cái phương pháp, những cái kiến thức đó là một câu chuyện như thế nào, và bạn có thể xây dựng cái câu chuyện của bạn ra sao để các bạn có thể level up, phát triển hơn cuộc sống của mình. Còn về cái điểm yếu thì có rất nhiều điểm yếu. Nhưng mà một trong điểm yếu mà mình có thể tâm sự đấy là mình rất là ngại đối đầu những cái vụ như là cãi nhau, drama ở chỗ làm chẳng hạn, hay là mình rất là ngại để mình phải đối diện với ai và nặng lời với họ. Ai mà tuyển mình làm luật sư hay làm võ sư thì không phải là cái chuyên môn của mình. Cái điều nữa mình thấy rằng là một cái điểm yếu rất là lớn của mình ấy, đấy là mình cực kỳ mù đường. Mình cực kỳ mù đường lắm các bạn. Mình mù đường từ Việt Nam sang đến Mỹ rồi mình đã từng đi du lịch rồi đi làm khắp các nơi trên thế giới, mình vẫn mù đường. Thế do vậy là mình sẽ không thể nào mà làm được công việc ví dụ như tour guide, dẫn đường, hay là những cái công việc mà nó đòi hỏi những cái kiến thức về đường phố nhạy cảm là rẽ đâu phải trái. Cái này điểm yếu của mình từ nhỏ rồi. Thế do vậy là mình thấy rằng là khi mà mình tổng hợp lại ấy, thì mình thấy rằng là cái điểm yếu và cái điểm mạnh nó đều giúp cho mình biết được là mình cần cái gì, mình giỏi cái gì, mình không cần cái gì, mình không giỏi cái gì trong cuộc sống. Thì cái bước cuối cùng, cái câu hỏi cuối cùng là khi mà các bạn ghép lại cái động lực và cái khả năng thì nó sẽ tạo ra cái motivated capabilities, tức là những cái khả năng mà mình có nhiều động lực để làm, và nó chính là cái sweet spot, cái điểm mạnh của bạn. Thì từ đây thì mình có liệt kê ra một số cái điều mà mình quyết định mình sẽ làm trong cuộc đời của mình để maximize, để tối ưu hóa cái sweet spot của mình. Thì một số ý tưởng của mình là mình sẽ tiếp tục sản xuất những cái nội dung content miễn phí ở trên mạng, nhưng mà mình sẽ làm nó theo cái cách mà bản thân mình không chỉ là mình dạy cho các bạn mà mình cũng trưởng thành trong cái quá trình đó. Tức là không chỉ là có cái động lực từ bên ngoài là các bạn ủng hộ mình, mà mình có cái động lực từ bên trong là một cái video sản xuất thì mình cũng học được cái điều mới, và mình đang chia sẻ cái hành trình học tập của mình cho các bạn. Chứ không phải là đây là một cái con đường một chiều, mình cũng học được rất là nhiều từ các bạn và học từ cái quá trình mình làm video. Một cái ý tưởng nữa là mình sẽ tiếp tục làm những sản phẩm vật lý. Ví dụ như là mình đã có sách này, tới đây mình sẽ có cuốn sách thứ 2. Tiếp theo mình sẽ có cuốn sổ hiệu năng, và hiện nay cuốn sổ hiệu năng mình đã từng giới thiệu cho các bạn ở trong một cái video trước. Cái ý tưởng hiện nay đã dần thành hình và mình dự tính sẽ đưa ra thị trường vào cuối năm 2022, và mình sẽ tiếp tục làm những cái sản phẩm mà các bạn đến với mình, các bạn không chỉ đến với cái kiến thức, cái thông tin thông thường mà mình muốn các bạn có được một cái gì đấy ra tấm ra móng, các bạn có thể thực hành ngay, ứng dụng ngay, làm thay đổi tích cực ngay trong cuộc sống của các bạn. Thế đó là cái bài tập về sweet spot của mình. Như mình đã nói thì mình chia sẻ rất là thành thật và mình không giấu, nhưng mà mình sẽ không zoom vào để các bạn có thể tự tạo ra một phiên bản riêng của các bạn. Hãy chụp hình cái bài tập của bạn và gửi cho mình tag @thepresentwriter. Mình rất mong chờ được đón xem thành quả của bạn. Xin chào tất cả mọi người và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye!